Với chiếc áo doanh nhân thì vợ của giang hồ Đường Nhuệ là ai? Không chỉ từng được biết đến là nữ doanh nhân rất thành đạt, có nhiều hoạt động thiện nguyện, đối tượng Nguyễn Thị Dương còn nhiều lần sử dụng mạng xã hội để thách thức và đấu khẩu với các cán bộ nhà nước. Như một số thông tin gần đây thì qua một tháng sự việc, Nguyễn Xuân Đường sinh năm 1971 tức Đường Nhuệ cùng với vợ là Nguyễn Thị Dương sinh năm 1980 trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích được dư luận đặc biệt quan tâm. Và trước khi vợ chồng Đường Nhuệ bị bắt thì vợ y được biết đến là một nữ doanh nhân thành đạt trong lĩnh vực bất động sản, làm từ thiện và những lần gây náo loạn trên mạng xã hội khi livestream trực tiếp. Tuy nhiên, sau khi cả hai vợ chồng bị bắt tạm giam thì rất nhiều góc khuất và nhiều việc làm phi pháp của vợ chồng đối tượng này dần được bộc lộ rõ. Và lúc này thì chân tướng nữ doanh nhân thường xuyên làm từ thiện mới được mọi người biết rõ là như thế nào. Vụ án được xuất phát vào ngày 30 tháng 3 năm 2020 khi Dương cùng với đàn em đánh nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Phúc Cường do mâu thuẫn trong việc chuyển phát hàng chậm trễ ngay từ trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn Đường Dương. Tiếp đó thì nạn nhân cũng đã làm đơn trình báo đến cơ quan công an. Và sau khi điều tra, căn cứ kết quả giám định thương tích 14% của bị hại và các tài liệu thu thập được thì ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố 3 bị can bao gồm có Nguyễn Thị Dương, Nguyễn Đức Mạnh, Phạm Ngọc Quý về tội cố ý gây thương tích và ra lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở để điều tra. Và chỉ sau đó đúng 3 ngày thì chồng của đối tượng là Nguyễn Xuân Đường cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định truy nã với tội danh nói trên. Và tối cùng ngày thì Đường đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam. Và theo báo cáo của Ban chỉ đạo 1593 tỉnh Thái Bình thì trong năm 2008 thì Đường kết hôn với Nguyễn Thị Dương. Và sau khi cưới thì vợ chồng người này bắt đầu hoạt động môi giới buôn bán bất động sản. Và từ cuối năm 2010 đến nay thì Dương đã 3 lần đăng ký hộ kinh doanh hộ cá thể, trong đó thì 2 lần ở thành phố Thái Bình và 1 lần ở huyện Tiền Hải. Và tất cả các lần đăng ký và hoạt động kinh doanh đều báo cáo không phát sinh doanh thu và thực hiện việc nộp thuế. Đến ngày 6 tháng 2 năm 2015 thì Dương thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường Dương, là công ty bất động sản hoạt động trên nhiều lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực kinh doanh bất động sản với vốn điều lệ và vốn pháp định là 6 tỷ đồng. Và từ khi thành lập đến nay thì công ty này chưa thay đổi đăng ký kinh doanh và chỉ nộp tiền thuế môn bài hàng năm, và ngoài ra thì không phát sinh doanh thu. Các khoản phí khác mà vợ chồng Dương Đường tham gia các cuộc đấu giá tài sản, chủ yếu là đấu giá đất, thì đều lấy tư cách là cá nhân. Đến cuối năm 2017 thì vợ chồng Dương Đường tự đứng ra thành lập cái gọi là Hiệp hội Tăng lễ Thái Bình và hoạt động có dấu hiệu bảo kê và cưỡng đoạt tài sản. Đặc biệt trong thời gian gần đây thì vợ chồng đối tượng có rất nhiều biểu hiện bất minh về kinh tế, như là xây dựng nhà cao tầng, mua sắm các xe ô tô và các đồ dụng cực kỳ đắt tiền, sở hữu rất nhiều lô đất có giá trị ở các huyện, thành phố, hoạt động từ thiện, đóng phim đăng tải trên mạng YouTube và tổ chức các sự kiện mời rất nhiều văn nghệ sĩ nổi tiếng đến tham dự. Và nếu chỉ nhắc đến Nguyễn Thị Dương ở vai trò nữ doanh nhân thành đạt, có nhiều hoạt động từ thiện hay là thiện nguyện thì chưa đủ, khi đối tượng này đã rất nhiều lần sử dụng mạng xã hội để thách thức và đấu khẩu với các cán bộ nhà nước, hay là đi hàng trăm km chỉ để ra mặt một người bình luận trên trang Facebook của mình. Cụ thể thì vào khoảng năm 2017 thì Dương đưa từ thành phố Thái Bình lên Hà Nội để xử một người phụ nữ về vấn đề thách thức. Người này thì thách thức Dương ở trên Facebook và toàn bộ vụ việc đã được đối tượng quay lại và đăng tải lên mạng xã hội, khiến dư luận rất quan tâm. Tiếp đó vào tháng 2 năm 2017 thì sau khi nhập cảnh vào sân bay Nội Bài, Dương đã bị chi cục hải quan sân bay giữ lại các thùng hàng và y liên tục quay các clip phát tán trên Facebook, đồng thời cho rằng các cán bộ hải quan sân bay Nội Bài có nhiều hành vi nhũng nhiễu và vòi tiền. Thậm chí Dương còn nhục mạ các cán bộ nơi đây và cho rằng các cán bộ hải quan vòi tiền mới cho thông quan hàng hóa khi bị lực lượng chức năng yêu cầu làm tờ khai hàng hóa. Và trong các đoạn clip ghi lại thì Dương nhận mình là doanh nhân thành đạt, có tấm lòng hảo tâm và tận dụng việc sang Nhật Bản để tham gia đấu giá lấy các đồ để làm từ thiện tại tỉnh Hà Giang. Tuy nhiên thì người phụ nữ này lại có những lời lẽ rất tục tĩu, mắng chửi cán bộ hải quan. Và trước hành động gây náo loạn
không chấp hành quy định của mẹ con bà Dương, thì chi cục hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài đã mời công an đến để giải quyết. Và chưa dừng lại ở đó, trong năm 2019 thì Dương tiếp tục lại gây rối ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Vũ Thư và quay phát trực tiếp trên trang Facebook của mình. Và theo đại diện Trung tâm Phát triển Quỹ đất, thời điểm đó thì Dương đã cùng với khoảng 7 người xăm trổ đi trên 2 chiếc ô tô để về đấu giá. Và vừa vào đến cửa trung tâm thì đối tượng này đã dùng những lời lẽ công kích về phía cán bộ và quay livestream trực tiếp chia sẻ trên mạng xã hội. Và cho đến thời điểm này thì chồng đối tượng Dương là Nguyễn Xuân Đường bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố về 2 tội, gồm có cố ý gây thương tích và cưỡng đoạt tài sản. Riêng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình cũng đã khởi tố đối tượng Đường Nhuệ về tội cố ý gây thương tích khi cùng đàn em đánh mẹ con bà Đinh Thị Lý tại trụ sở công an phường Trần Lãm 6 năm trước. Em trai Sơn Tùng MTP thân mật ôm vai báo cổ với con gái của Đường Nhuệ. Con gái của Đường Nhuệ chơi rất thân thiết với em trai của Sơn Tùng MTP và rất nhiều người nổi tiếng. Những ngày gần đây thì dư luận xôn xao thông tin vợ chồng Nguyễn Thị Dương, Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ bị bắt về tội cưỡng đoạt tài sản và cố ý đánh người gây thương tích. Vụ việc này lớn đến nỗi mà Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã yêu cầu mở rộng điều tra các dấu hiệu phạm tội có hoạt động có tổ chức và mang tính chất xã hội đen của đối tượng này cùng với đàn em và xử lý nghiêm minh trước pháp luật. Và ngay sau khi Đường Nhuệ bị bắt thì mọi thông tin về các mối quan hệ của đại gia này dần dần được hé lộ, gây ra rất nhiều sự chú ý. Và sau loạt ảnh vợ chồng Đường Nhuệ thân thiết với các nghệ sĩ ở Việt Nam thì mới đây mọi người cũng khá bất ngờ khi biết được rằng Việt Hoàng chính là em trai của Sơn Tùng MTP và ái nữ nhà đại gia Thư Đường có mối quan hệ vô cùng thân thiết với nhau. Và trong loạt ảnh bị đào mộ cho thấy rằng Việt Hoàng với tiểu thư họ Nguyễn thường xuyên cùng nhau ăn uống và đi chơi. Ở một số khoảnh khắc thì họ không ngần ngại ôm vai và báo cổ. Qua đó có thể khẳng định rằng mối quan hệ giữa em trai Sơn Tùng MTP và ái nữ nhà Đường Nhuệ khá thân thiết. Ngoài chơi thân thiết với em trai của Sơn Tùng MTP thì con gái của Đường Nhuệ còn quen biết với rất nhiều người nổi tiếng khác như là cầu thủ Đoàn Văn Hậu hay là ông bầu Vũ Khắc Tiệp. Ngoài được biết đến là em trai của Sơn Tùng MTP thì Việt Hoàng cũng gây ấn tượng nhờ sở hữu ngoại hình rất điển trai. Trong khi đó thì Thư Đường có gương mặt rất xinh xắn, cuộc sống được ví với chuẩn rich kid. Và theo rất nhiều nguồn tin thì hiện tại con gái của Đường Nhuệ thì đang du học ở Toronto, Canada. Và quả thực thì nói không hoa, ảnh chụp chung của Việt Hoàng với Thư Đường chính là một bầu trời nhan sắc và tiền tài. Và nhắc đến bạn thân rất nổi tiếng của cậu bạn Việt Hoàng, em trai của Sơn Tùng MTP, nhiều người sẽ nghĩ đến Hoàng Anh là bạn gái của cầu thủ Đoàn Văn Hậu. Tuy nhiên, nhiều người quan tâm đến một cái tên rất đặc biệt, đó chính là Thư Đường, con gái của Đường Nhuệ. Và đương nhiên chẳng phải tự nhiên mà Thư Đường được dân tình rất chú ý. Kể sương sương thì ngoài việc là bạn thân khác giới với trai đẹp rất nổi tiếng trên mạng, thì cô nàng này đích thân là một rich kid quê lúa. Không tin thì cứ lên trang cá nhân của cô bạn thì chúng ta sẽ thấy ngập tràn các xe xịn và hàng hiệu đắt tiền. Và được biết đến thì Thư Đường xuất thân từ một gia đình kinh doanh bất động sản có tiếng ở Thái Bình. Và hiện tại thì cô nàng đang du học ở Toronto, Canada. Với vẻ bề ngoài thì bạn thân của Việt Hoàng cũng rất xinh xắn và đáng yêu. Đúng là mây tầng nào thì cặp với mây tầng ấy, đúng là chân lý. Và những bức hình biết nói lên giá trị của Thư Đường khiến dân mạng phải suýt xòa. Cô bạn Ricky còn quen biết với rất nhiều người nổi tiếng trong showbiz như là cầu thủ Đoàn Văn Hậu, ông bầu tai tiếng Vũ Khắc Tiệp